Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh da lợn nè, món bánh truyền thống được làm từ bột kết hợp với nước cốt dừa. Bánh da lợn hay là một tên quen thuộc là bánh da heo. Bánh mềm dẻo dai và kết hợp với bột Milo nên là cho ra cái bánh của mình nó thơm phức Thì mình để qua ngày, bánh vẫn mềm ngon luôn. Ngon lắm mà dễ nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 250g bột gạo là nửa gói Bên đây là mình có 150g bột năng là mình lườm bằng cái chén vậy nè. Và 250g đường gần chén đầy. Thêm chút muối. Và một cái gói bột Milo. Thì gói này khoảng 22g, gói nhỏ vậy nè. Mình dùng hết cái gói này. Nước cốt dừa thì mình cho ở đây là 1 lít gồm 500g dừa nạo. Mình vắt ra cùng với nước. Rồi bây giờ các bạn cho hết chén đường vào trong chảo, thêm muối vô luôn nha. Cái nước cốt dừa này là mình để ở trong ngăn đá tủ lạnh đó, nên là mình dùng được lâu. Khi lấy ra thì các bạn làm nóng nó lại. Và cái bước làm nóng này nè cũng giúp cho bột của mình nó nhanh nở nữa. Chút nữa mình trộn vào trong bột thì bột nó sẽ nở liền. Và mình có thể đem hấp bánh luôn, không có cần phải chờ nghỉ. Khuấy nhẹ nhẹ vậy nè, để cho cái hỗn hợp nước cốt dừa của mình nó tan ra, cũng như là đường nó tan ra nữa đó. Rồi bây giờ mình thấy bắt đầu nó nóng lên, nó tan hết nước cốt dừa và đường ra. Không có cần phải để cho nó sôi đâu các bạn nha. Pha bột luôn, mình sẽ cho hết 250g bột gạo vào trong thao. Cùng với 150g bột năng hay là bột mì tinh Rồi các bạn sẽ cho cái phần nước cốt dừa nè, nó còn nóng mình cứ cho trực tiếp vào trong bột luôn nha. Đây là cái bước rút ngắn thời gian nghỉ bột để cho bánh của mình nó nở liền và mình hấp được liền luôn. Khuấy đều lên ha. Phần bột nó sẽ tan mịn nè, tại vì cái nước cốt dừa của mình nó nóng rồi. Nhưng mà nó đừng có sôi ha, nếu mà cho nó sôi vô là bột nó dễ bị tái chín Mình khuấy cho phần bột nó đều xong thì bây giờ mình chia ra làm 2 phần. Một phần là mình làm cái phần bột màu trắng nước cốt dừa, còn một phần là mình sẽ làm cái bột Milo. Chia cho đều xong thì các bạn sẽ cho hết cái gói Milo vô nha. Nếu mà không dùng Milo thì các bạn cứ dùng một muỗng canh bột cacao cũng ngon lắm Bột cacao thì cái màu nó sẽ đậm hơn bột Milo. Có Milo sẵn ở nhà nên là mình làm bột Milo luôn. Rồi bây giờ mình sẽ lọc nó qua cái rây. Còn mà không có hai loại bột này thì các bạn dùng cái cà phê đen hòa tan cũng được nữa. Mình pha cho nó hơi kẹo kẹo rồi cái cho vào trong bột thì nó sẽ thơm cái mùi cà phê. Lọc qua cho nó mịn. Mình dùng cái khuôn này là khuôn 18cm nè. Mình sẽ quét sơ một lớp dầu mỏng thôi, đừng có dày quá nha. Chỉ để cho chống dính cái khuôn khi mà bánh của mình hấp ra nó không có bị dính. Quét xung quanh cái thành luôn. Hai cái chén nó bằng nhau thì các bạn múc bột một chút nữa cái lớp nó sẽ đều. Mỗi một lớp thì mình sẽ dùng là khoảng nửa chén bột. Cái khuôn đã hấp nóng xong thì các bạn sẽ gót bột vô. Tùy theo mình thích cái lớp màu nào trước thì mình gót Ở đây mình sẽ gót cái lớp màu trắng nước cốt dừa trước. Rồi bây giờ mình sẽ đậy nắp hấp lửa cao 5 phút. Quay qua bên đây thì đi múc cái nước Milo luôn ha. Mình cũng múc 3 vá là tương đương nửa chén ăn cơm. Sau 5 phút thì bây giờ các bạn mở nắp ra nè. Cái lớp mà mình thấy nó đặc thì mình hãy cho cái lớp kế lên nha, chứ không thôi là hai lớp nó bị hòa vào nhau, nó sẽ không có tách lớp được thì cái bánh của mình nó không có đẹp mắt nha. Cho hết nửa chén bột vô. Cũng giống vậy, mình hấp lửa cao 5 phút. Sau thời gian 5 phút thì các bạn cứ cho một lớp khác lên, cứ xen kẽ vậy đó, một lớp trắng, một lớp Milo, cũng hấp 5 phút. Tiếp theo nữa nè, cái lớp mà các bạn thích cho nó mỏng thì mình làm nửa chén bột, còn nếu mà thích cái lớp hơi dày hơn thì các bạn hơn nửa chén bột. Và cái lớp cuối cùng thì các bạn sẽ hấp 20 phút với mức lửa trung bình. Sau 20 phút là khuôn bánh của mình nó chín hẳn luôn, sẽ lấy ra.
Chờ cho nó nguội khoảng 1 tiếng đồng hồ. Bây giờ á, thì mình sẽ cắt bánh nha. Bánh mà nguội á thì mình lấy ra cái khỏi khuôn nó mới dễ. Hồi nãy giờ mình đem ngâm ở trong cái thau nước á cho nó nhanh nguội, chứ cái khuôn này mà không ngâm á nó lâu nguội lắm. Rồi bây giờ á các bạn sẽ lấy cái khuôn bánh ra ha. Nó nguội á, hồi nãy mình cũng có thoa dầu ăn nên nó không có bị dính đâu. Kết hợp với nước cốt dừa ở trong bột nữa nên bột của mình nó cũng tróc. Sẽ lấy xung quanh ra. Cái màu của bột Milo nó không có được đậm nhưng mà nó thơm. Rồi mình sẽ lấy ra úp nó xuống ha. Úp nó ra nó cũng dễ lắm các bạn, ở bên dưới nó tróc à. Dỡ nhẹ nhẹ từ từ. Đây, cái khuôn bánh của mình đã làm xong rồi nè. Không biết được bao nhiêu lớp nữa. Hồi nãy á, là mình cứ đổ lớp này rồi tới lớp khác à, không có coi canh lớp luôn. Úp ngược nó trở lại nha. Chút nữa cắt bánh xong mình đếm coi được bao nhiêu lớp. Khuôn vuông cho nên là mình sẽ cắt cái bánh ra cái hình vuông vuông chút. Còn nếu các bạn làm khuôn tròn á, thì mình cắt xéo xéo á. Bánh này là một trong những món bánh dân gian mà mình thấy rất là dễ làm. Chỉ với bột, nước cốt dừa, đường, kết hợp thêm các hương liệu thì tùy ý thích, mà cho ra cái món bánh mềm dẻo, dai dai, béo béo, thơm phức luôn. Đó, mình cắt ra những cái lát mỏng mỏng vậy nè. Nhìn nó bắt mắt và ăn nó cũng không có bị ngán nữa. Nhìn ngon quá các bạn ha. Bánh da lợn. Được tổng cộng là 5 cái lớp Milo và 5 cái lớp màu trắng của nước cốt dừa luôn. Nhìn ngon hấp dẫn. Mình làm cái bánh này tới 10 lớp á, mỗi một lớp á là nửa chén bột. Còn nếu mà các bạn thích dày á thì có thể làm 8 lớp thôi cũng được, tăng cái lượng bột trong mỗi cái lớp lên. Bánh của mình tách lớp dễ dàng nè. Nước cốt dừa mình dùng nhiều á, nó béo cho nên là cái lớp nó không có bị dính đâu, nó tách và nó bóng lưỡng à. Ăn ngon lắm, mềm dẻo dai và độ ngọt cũng đậm đà nữa. Thơm phức cái mùi Milo kết hợp với độ béo từ nước cốt dừa. Bánh này á, là phải làm béo nó mới ngon nha, tại vì mình không có cho đậu xanh đó. Mình làm hoàn toàn từ bột không à, nên là ít béo quá thì nó không được ngon đâu. Bây giờ á, thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình với nha. Mình có bán thêm các sản phẩm ở góc trái video, các bạn bấm vào hoặc là vào phần mô tả video. Hoặc là các bạn bấm vào trong cái cửa hàng trong kênh của mình nha, là có nhiều sản phẩm lắm. Lựa chọn và mua ủng hộ mình với nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.